Hi, xin chào anh em, mình là Sabi đây. Chào mừng đã quay trở lại với channel của mình. Theo yêu cầu của rất nhiều các bạn, thì trong video ngày hôm nay, anh em hãy cùng tôi đi tìm hiểu tất tần tật thông tin về tiểu sử quá khứ và sức mạnh của Kunoichi thảo mai bậc nhất thế giới nhân giải nhé. Ino Yamanaka, bông tử anh ba lá xinh đẹp của Konoha. Ino là người con duy nhất của tộc trưởng Inoichi Yamanaka và được thừa hưởng bí truyền tâm chuyển thuật, bởi vậy cô khá nổi tiếng trong thời gian ở học viện. Ở đó Ino đã gặp Haruno Sakura, người hay bị những đứa trẻ khác trêu chọc vì có cái chán to bất thường. Ino đã bảo vệ Sakura khỏi những người bạn quấy phá kia và khuyến khích cô khoe nó ra hơn là giấu giếm. Và cuối cùng cả hai người đã trở thành bạn tốt của nhau. Trong những năm sau đó, với sự hướng dẫn cởi mở và tình bạn của Ino đã giúp Sakura tự tin hơn và trưởng thành với cá tính riêng của mình. Tuy nhiên, cuộc sống không giống cuộc đời. Theo thời gian, Sakura phát hiện ra cả hai đều đang thầm thương trộm nhớ một người, đẹp trai lạnh lùng boy Uchiha Sasuke. Với bản tính thẳng thắn, Sakura đã tiếp cận Ino và nói với cô về việc mình cũng thích Sasuke, vì dai mà quyết định kết thúc tình bạn của họ. Tuổi trẻ trẩu là vậy nhưng khi lớn lên họ vẫn là những người bạn tốt của nhau. Ino gặp Sai trong phần 2 của bộ truyện. Lúc này cậu thay thế vị trí của Sasuke trong đội 7 để thực hiện nhiệm vụ. Và với Ino, anh thực sự rất giống Sasuke về ngoại hình và một phần tính cách lại lùng boy. Chính vì vậy, Ino ngay lập tức say mê anh ta, tán tỉnh Sai khi lần đầu tiên gặp gỡ và đỏ mặt khi Sai gọi cô là người đẹp. Mặc dù trong giấc mơ Mugen Tsukuyomi của Ino có tiết lộ rằng cô rất thích việc Sasuke và Sai chiến đấu vì cô, nhưng tình cảm của Ino cuối cùng vẫn nghiêng về Sai. Cô thể hiện mong muốn được biết nhiều hơn về anh ấy. Sau cùng, Sai đáp lại tình cảm của Ino và hai người đã kết hôn, sinh ra một cậu con trai mang tên Inojin. Từ khi với vai trò là một genin trong đội 10, Ino đã được Asuma ghi nhận là một Kunoichi đặc biệt, đồng thời cũng được cha cô công nhận là một Kunoichi có tiềm năng để trở thành thành viên mạnh nhất của gia tộc Yamanaka. Trong thời gian time skip, Ino đã được thăng cấp lên Chunin, các kỹ năng của cô được cải thiện đáng kể và đã nhận được nhiều lời khen từ cha của mình trong Thế chiến Shinobi lần thứ tư. Dưới thời của Hokage đệ thất, tài năng và sức mạnh của Ino đã khiến cô trở thành người đứng đầu của kết giới ban, tức là đội gồm những người chuyên chịu trách nhiệm duy trì kết giới bảo vệ xung quanh Konoha, nhiệm vụ phát hiện và ngăn chặn những người xâm nhập bất hợp pháp. Nhiều Shinobi trong làng và các thành viên của gia tộc cũng trông đợi và hy vọng rất nhiều vào Ino. Trong anime, cô cũng làm việc trong đội phân tích của phòng tình báo với tư cách là người thẩm vấn. Trong thời gian ở học viện, Ino đã thể hiện được khả năng điều khiển chakra khá cứng, như đã thấy khi cô dùng chính mái tóc cắt của mình để làm bất động mục tiêu. Còn sang phần 2, nó càng được cô cải thiện hơn rất nhiều, đủ để thực hiện các kỹ thuật như một ý nhẫn giả và được Shizune lựa chọn để giúp đỡ cô trong việc phỏng vấn tam vĩ. Mặc dù hiếm khi sử dụng thể thuật, nhưng Ino đã chứng tỏ mình có đủ kỹ năng trong trận chiến với Sakura tại kỳ thi Chunin và cùng đội chống lại được Asuma chuyển sinh trong đại chiến nhân dạ lần thứ tư. Ino cũng đã thể hiện sức mạnh với tốc độ ấn tượng, có thể kịp thời giải cứu Choji ra khỏi kỹ thuật hội tích thiêu chết người của Asuma. 2 năm sau chiến tranh, do điểm mạnh của bản thân nên cô thường xuất hiện ở các tuyến sau để hỗ trợ trong các tình huống cận chiến, nhưng thể thuật của cô đã được cải thiện đủ để hỗ trợ Sai trong việc đánh bại nhiều kẻ thù. Đến cuộc đại chiến lần thứ tư, Ino có thể sử dụng hai loại biến đổi bản chất chakra cơ bản, bao gồm thổ, thủy cùng với hai loại đặc biệt là âm độn và dương độn. Với thủy độn, cô đủ khả năng để thực hiện các kỹ thuật cơ bản để phòng thủ như tạo ra các bức tường để bảo vệ bản thân và đồng minh khỏi các cuộc tấn công. Tuy nhiên, đó không phải là những điểm mạnh của Ino. Ưu điểm của cô là sở hữu nhận thức và giác quan cảm biến tuyệt vời, có thể dễ dàng phát hiện ra những thay đổi trong chakra của người khác. Ino có thể cố định tín hiệu chakra đặc trưng của kẻ thù và chuyển thông tin đó cho đồng minh của mình thông qua kỹ thuật tâm chuyển thuật. Sau này, Ino còn có thể phát hiện dấu hiệu chakra của một người theo bản năng mà không cần vận chakra, đồng thời cũng xác định được hiệu lực của chakra và trở thành thủ lĩnh của kết giới ban Konoha. Kỹ năng cảm nhận của Ino hiện được ghi nhận là tốt nhất trong gia tộc Yamanaka. Vào thời đại của Hokage đệ thất, Ino có thể thực hiện kỹ thuật thôi hộ truyền tâm một cách khéo léo để tìm kiếm và moi móc thông tin. Cô đi sâu vào tâm trí của một người bị thương nặng để thấy được ký ức của anh ta mà không cần sự hỗ trợ của máy móc. Tài năng của Ino cũng hỗ trợ và giúp ích rất nhiều trong việc thẩm vấn nhằm tìm hiểu bản chất thực sự của họ và xác định xem liệu họ có đang bị chịu ảnh hưởng của người khác hay không. Với tài năng kiểm soát chakra khá tốt nên Ino đã dần học được và sử dụng thành thạo các nhẫn thuật y tế, đủ khả năng để chữa lành các vết thương chí mạng, đồng thời cho biết mức độ nghiêm trọng của một đòn tấn công thông qua quan sát và hỗ trợ trong việc phẫu thuật. Ino cũng hay sử dụng vũ khí có tẩm thuốc mê khi chiến đấu. Là một tộc nhân Yamanaka nên điểm mạnh nhất và sở trường của Ino chính là các kỹ thuật ảnh hưởng đến tâm trí, chẳng hạn như kỹ thuật tâm chuyển thần thuật. Với kỹ thuật này, người dùng chuyển đổi ý thức của họ thành năng lượng tâm linh rồi gửi đến mục tiêu. Ý thức của họ di chuyển chậm về phía đối thủ và đi theo quỹ đạo đường thẳng.
Nếu bắn trượt mục tiêu sẽ mất vài phút để ý thức của họ tìm đường quay trở lại cơ thể. Để ngăn chặn điều này xảy ra, Ino đã hạn chế và sử dụng nó để chống lại các mục tiêu đang đứng yên hoặc đang bị khống chế. Bởi vậy, nó rất hợp với kỹ thuật chói bóng của Shikamaru. Còn khi ý thức của người dùng đến được mục tiêu thành công, người dùng sẽ thay đổi tâm trí của mục tiêu và kiểm soát toàn bộ cơ thể của họ. Trong anime, một số sinh vật vô cơ chẳng hạn như Akuta sẽ miễn nhiễm với kỹ thuật này. Kỹ thuật tâm chuyển thần thuật rất lý tưởng để thu thập thông tin tình báo, sử dụng cơ thể của nạn nhân để khám phá các vị trí mà người dùng không thể vào và đọc các tài liệu mà bản thân không thể giải mã. Đồng thời có thể tận dụng khả năng vật lý của đối tượng, chẳng hạn như khả năng bay của một con chim để trinh sát khu vực tốt và hiệu quả hơn. Trong khi sở hữu cơ thể của Choji, Ino còn có thể giao tiếp với cậu bạn, rất phù hợp để đưa ra các chiến thuật đồng đội và giữ bí mật của họ. Thông thường, kỹ thuật này sẽ kéo dài cho đến khi người dùng chọn cách giải phóng nó. Nhưng những mục tiêu có ý chí mạnh mẽ có thể buộc người thi triển rời khỏi cơ thể của họ, và điều này sẽ càng trở nên dễ dàng hơn nếu người dùng có lượng chakra hạn chế. Thêm một nhược điểm nữa của tâm chuyển thần thuật là khi người dùng sở hữu một mục tiêu, cơ thể của họ sẽ tạm thời bị đơ và đối thủ sẽ tận dụng điều này mà tấn công họ. Hơn nữa, bất kỳ tổn thương nào mà cơ thể bị chiếm hữu nhận được cũng sẽ gây ra tác động tương tự cho cơ thể của người dùng. Chính vì lý do này mà các thành viên của tộc Yamanaka thường kết hợp hoàn hảo với các tộc nhân của Akimichi và Nara. Trong khi Akimichi chiến đấu cầm chân và giữ đối thủ ở khoảng cách xa, thì Nara có thể sử dụng kỹ thuật chói bóng của họ để điều khiển cơ thể của Yamanaka, tránh đối phương tấn công họ. Hoặc Nara sẽ làm bất động mục tiêu để Yamanaka dễ dàng dùng kỹ thuật chuyển tâm lên mục tiêu. Riêng lẻ thì có thể họ không thực sự mạnh, nhưng khi kết hợp lại thì bộ ba này quả thực rất khó để đối phó. Trường hợp tâm chuyển thuật được áp dụng cho đồng minh thì Ino có thể chuyển ý thức của đồng đội sang cơ thể của mình để không bị mất khả năng tự vệ. Và để chiếm đoạt tâm trí của nhiều mục tiêu cùng lúc, Ino sử dụng kỹ thuật tâm chuyển phần thân thuật để nhân bản tâm trí của mình để chúng đi vào nhiều đối tượng. Đặc điểm khác biệt của nó là tâm trí có thể di chuyển theo quỹ đạo cong và chỉ kiểm soát được các cơ thể trong một thời gian ngắn. Một khả năng khá lợi hại khác của Ino chính là tâm loạn thân thuật. Cô gửi chakra của mình vào hệ thống thần kinh của đối thủ và kiểm soát hành động của họ. Từ đó cô có thể làm cho họ tự động chém giết lẫn nhau. Sau này, Ino còn học được kỹ thuật tâm truyền thần thuật. Nói đến đây có thể nhiều bạn biết rồi, nhưng mình vẫn phải lưu ý lại để cho những ai chưa biết thì được rõ ràng hơn nhé. Đó là tâm truyền thân thuật Shindenshi sẽ khác với tâm chuyển thân thuật Shintenshi. Với kỹ thuật Shindenshi, Yamanaka có thể hoạt động như một phương tiện để mọi người giao tiếp với nhau bằng thần giao cách cảm. Điều này được thực hiện thông qua việc thiết lập tiếp xúc cơ thể với người đó. Người dùng có thể giao tiếp với nhiều người cùng lúc và các đối tượng cũng có thể giao tiếp với nhau khi kỹ thuật có hiệu lực. Kỹ thuật này không giới hạn ở việc chỉ truyền tải suy nghĩ, những hình ảnh ký ức mà thậm chí các cảm giác mạnh đều có thể truyền tải được thông qua phương pháp này. Tuy nhiên, càng nhiều người được kết nối thông qua kỹ thuật thì người dùng càng có nhiều căng thẳng về thể chất, buộc họ phải duy trì kết nối trong thời gian ngắn để tránh bị chấn thương. Khi Inoichi cố gắng để duy trì kết nối với toàn bộ lực lượng đồng minh Shinobi trong hơn 10 giây thì nó đã khiến anh ta bị chảy máu mũi. Khoảng 2 năm sau cuộc đại chiến, Ino đã sử dụng khá thành thạo kỹ thuật này, có thể kết nối toàn bộ lực lượng đồng minh Shinobi thông qua một liên kết thần giao cách cảm. Cô cũng có thể truyền tải những gì mà bản thân cảm nhận được vào tâm trí của mục tiêu. Bằng cách tiếp xúc cơ thể với họ, cô cũng có thể giao tiếp với đối tượng khi kỹ thuật đang hoạt động. Trong Movie Slot, phạm vi ngoại cảm của Ino đã mở rộng đủ để nhận và phát các thông điệp trên khắp ngũ đại cường quốc trong một khoảng thời gian ngắn. Ino khá thông minh, tốt nghiệp đứng đầu lớp trong học viện cùng với Sasuke và Shino Abudame. Cô cũng rất thông minh trong trận chiến và dễ dàng lừa dối đối thủ. Trong khi Sakura nghĩ rằng Ino bị bất trí, thì cô lại thực sự không sử dụng kỹ thuật tâm chuyển thần thuật. Thay vào đó, cô lại tự cắt mái tóc của mình để chúng rơi rải rác khắp nơi, rồi tiếp tục truyền chakra vào để hạn chế chuyển động của Sakura. Và lúc này cô chắc chắn rằng kỹ thuật chuyển đổi cơ thể tâm trí của cô sẽ không trượt. Ino còn có khả năng xem tướng như thầy bói, có thể xác định nghề nghiệp của một người bằng cách nhìn lướt qua bàn tay của họ. Trong cuộc tấn công của Pain vào Konoha, Ino nhanh chóng đưa ra kết luận rằng cơ thể thật của Pain phải ở quanh làng để kỹ thuật của anh ta phát huy tác dụng. Tổng chỉ số của Ino theo databook thứ 3 là 21, trong khi Hinata là 21,5 và Sakura là 26. Ino là một cô gái tự tin, mạnh dạn và thẳng thắn ngay từ nhỏ. Tính cách ôn hòa và đôi khi hay đả kích người khác nếu thói quen của cá nhân họ làm phiền đến cô. Ino thuộc típ người cởi mở, rất thân thiện và trung thành với đồng đội, có nghị lực chiến đấu hơn cả Shikamaru hay Choji, một thằng lười và một thằng béo hay ăn, và có xu hướng phụ trách và giúp đỡ họ. Ino cũng rất tự hào về ngoại hình của mình, thường cố gắng giảm cân bằng cách ăn kiêng với hy vọng điều đó sẽ khiến cô trở nên hấp dẫn hơn với các chàng trai. Chính bởi vậy mà cái tên Ino Thảo Mai mới được ra đời. Cô rất nữ tính và khá am hiểu về các loại và ý nghĩa của các loài hoa. Bên cạnh tính cách quyết đoán và phong thái đoan trang như một kiểu nữ,
thì Ino là một người có trái tim nhân hậu và tốt bụng, được nuôi dưỡng để thể hiện ý nghĩa của cỏ và lá, một loài hoa tím biểu trưng của gia tộc Yamanaka, thể hiện cho một tình yêu tuyệt đối và hơn cả thế là những tình cảm chân thành dành cho bạn bè. Chính những phẩm chất này đã tạo nên tình bạn đẹp với Sakura Haruno, bảo vệ Sakura khỏi những kẻ bắt nạt trêu chọc và giúp cô trở nên tự tin hơn. Tuy có mâu thuẫn vì dài nhưng sau kỳ thi Chunin, Ino đã bị ấn tượng bởi sự trưởng thành của Sakura và họ đã hàn gắn lại tình bạn. Cô cũng rất quan tâm đến đồng đội của mình, cảm thấy nhẹ nhõm vì họ đã sống sót sau khi nhiệm vụ tìm kiếm Sasuke thất bại. Cô luôn khuyến khích và động viên họ để mạnh mẽ và quyết tâm đối mặt với nguy hiểm. Trước khi qua đời, Inoichi tin rằng Ino đã trở thành một bông tử anh ba lá xinh đẹp trong gia tộc Yamanaka và tự hào về mối quan hệ của cô với bạn bè của mình. Với tư cách là một người mẹ, Ino vẫn dành sự tôn trọng lớn đối với gia tộc của mình và truyền thống của họ, khẳng định chúng sẽ được truyền lại cho thế hệ tiếp theo để tạo thành bộ ba Inoshika Bạch Trồ mới. Ino thực sự rất kính trọng cha mình và cố gắng hết sức để thực hiện ý chí của ông trong việc lãnh đạo gia tộc. Trên đây là tất cả thông tin về Ino Thảo Mai. Thấy hay thì nhớ tặng tớ một like, đăng ký kênh và bổ quả sẻ để ủng hộ team tụi mình nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye bye.